Ngày 25 tháng 5 năm 2022 thêm 1.344 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 25 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết có 1.344 ca mắc COVID-19 tại 46 tỉnh, thành. Trong ngày số khỏi gần gấp 2 số mắc mới, có 2 F0 tử vong trong ngày, tính từ 16 giờ ngày 24 tháng 5 đến 16 giờ ngày 25 tháng 5, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.344 ca nhiễm mới. Trong đó không ca nhập cảnh và 1.344 ca ghi nhận trong nước, tăng 22 ca so với ngày trước đó. Tại 46 tỉnh, thành phố có 1.101 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 316, Vĩnh Phúc 94, Bắc Ninh 90, Nghệ An 76, Phú Thọ 63, Quảng Ninh 55, Yên Bái 55, Đà Nẵng 44, Tuyên Quang 41, Lào Cai 37, Quảng Bình 36, Thành phố Hồ Chí Minh 35, Thái Nguyên 31, Bắc Cạn 29, Thái Bình 27, Nam Định 23, Hà Nam 21, Hà Giang 19, Lâm Đồng 18, Sơn La 18, Quảng Trị 17, Lạng Sơn 17, Cao Bằng 16, Hưng Yên 14, Khánh Hòa 13, Bắc Giang 13, Hòa Bình 13, Lai Châu 12, Bình Phước 12, Đắk Nông 11, Thừa Thiên Huế 10, Hải Dương 10, Thanh Hóa 9, Tây Ninh 7, Bà Rịa Vũng Tàu 7, Điện Biên 6, Quảng Ngãi 6, Ninh Bình 5, Phú Yên 4, Vĩnh Long 4, Bến Tre 3, Bình Thuận 2, An Giang 2, Cần Thơ 1, Sóc Trăng 1, Cà Mau 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hải Dương -40, Hải Phòng -36, Phú Thọ -31. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh +90, Đà Nẵng +34, Nghệ An +26. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 1.418 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.712.733 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.216 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.704.975 ca, trong đó có 9.412.045 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.598.800, Thành phố Hồ Chí Minh 609.241, Nghệ An 484.284, Bắc Giang 387.543, Bình Dương 383.770. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 2.459 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.414.862 ca thở oxy qua mặt nạ, 159 ca thở oxy dòng cao SFNC, 18 ca thở máy không xâm lấn, 4 ca thở máy xâm lấn, 11 ca ECMO, 2 ca từ 17 giờ 30 ngày 24 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 25 tháng 5 ghi nhận 2 ca tử vong tại Tây Ninh, 1, Trà Vinh, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua, 1 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.078 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 24 tháng 5 có 546.309 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy,
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 219.796.318 liều, trong đó cộng số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 198.569.881 liều, mũi 1 là 71.477.256 liều, mũi 2 là 68.725.244 liều. Mũi 3 là 1.506.916 liều, mũi bổ sung là 15.163.859 liều, mũi nhắc lại lần 1 là 41.580.531 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 116.075 liều. Cộng số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.434.732 liều. Mũi 1 là 8.932.351 liều, mũi 2 là 8.502.381 liều. Cộng số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 3.791.705 liều, mũi 1 là 3.677.114 liều, mũi 2 là 114.591 liều.